Cái thành công nhất của chương trình lớp học không đồng á là mình có một cái dàn giáo viên rất là tuyệt vời. Em cũng không có mong đợi gì vào cái việc mà mình đi học một cái lớp không đồng này đâu. Em chỉ muốn vào để xem nó như thế nào, nhưng mà càng vào thì em không bỏ được buổi nào hết chị Đức ơi. Em nhiều việc lắm chứ mà em không bỏ được việc, không bỏ được luôn. Kể cả lớp con nít em còn gọi điện cho học sinh của em rồi sau mà em cảm thấy học và các thầy cô có một cái phương pháp rất là dễ hiểu. Phải nói là em sẽ nghĩ rằng là tại vì em cũng là giáo viên cho nên là em vô một cái em học em thấy là thầy cô rất là giỏi, cũng như là chị Đức nói có rất là có bản lĩnh. Cảm ơn thầy cô và ban tổ chức rất là nhiều đã tạo ra những cái lớp học mà con học ra nhận được rất là nhiều kiến thức hay, bổ ích, và đặc biệt là học với lại thầy cô rất là vui, không bị áp lực gì hết và được chơi những trò chơi. Em vừa cảm thấy là rất là biết ơn các thầy cô bởi vì các thầy cô dạy rất là hay, và thứ hai nữa là em cảm thấy xúc động khi mà học. Có nghĩa là mình càng học mình càng thấy ôi những thầy cô này thật là tuyệt vời, và những cái em nói chung là thì em nghĩ là những người bạn của cô Huyền và chị Đức và tất cả là những cái người trong ban tổ chức đó là rất là tuyệt vời. Tham gia những cái lớp tiếng Anh Ielts thì em thực sự là cảm nhận được cái sự tận tâm và rất là tâm huyết dành cho các bạn, thậm chí là nhiệt tình hơn những cái giáo viên ở trung tâm mà em đã từng học. Khi vô đó giống như là cái tâm trạng của em á, nó cảm thấy rất là vui mãnh, nó vẫn cái trào vô một cái cảm xúc là xúc động và biết ơn tất cả những cái thầy cô mà đã dạy trong những cái lớp đó. Đối với riêng bản thân em và em nghĩ là tất cả mọi người thì đều có cái cảm xúc đó, nhưng có điều họ có thể không thể diễn tả được, và em cũng cảm thấy hạnh phúc nữa. Em học một quan trọng là em thấy hạnh phúc. Có khi là em cũng không có nhiều phần em cũng thấy khó, chứ hội ý em học em khó nhưng mà em vẫn thấy vui, tại vì cái tâm trạng đó, và em nghĩ là cái tâm trạng đó là một cái nguồn năng lượng rất là tuyệt vời cho em. Là dù sau này em có không có giỏi tiếng Anh nhưng mà cái tâm trạng đó thì làm cho em sẽ là một cái con người rất là hạnh phúc, và em thích cái điều đó. Dạ em cảm ơn chị Đức cũng như là ban tổ chức, và cũng như là tất cả các tình nguyện viên như là bạn Hồng Gấm, bạn Hằng thì đang chia sẻ, rồi bạn Duyên đó, là những con người cũng rất là tuyệt vời. Và em thấy là một cái điều đó là cái sự yêu thương nó được lan tỏa, và em nghĩ là cái sự yêu thương đó nó sẽ trở thành hạnh phúc. Đó là cái điều mà em thích nhất của cái lớp học sinh ngữ mà bên chị Đức cũng như là bên nhịp học sinh ngữ đã tổ chức ra.
scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no. Oh no! If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, sleepy, sleepy. Chào các bạn, cô giáo có báo là 7 giờ 30 cô mới vào á, nên bây giờ mình sẽ share bài tập trước, tại vì cô có giao bài tập cho các bạn á, nên mình sẽ share bài tập để các bạn làm nhé. May một xíu nữa cứ nhắn tin trong group nếu các bạn nào hỏi nhé, mình sẽ share homework cô giao cho các bạn làm trước. My job is to make college easier. My job is to make college easier because students have a lot on their plates. Like Harper, an econ major who piles on the pressure. Grammarly can help her stress less. Can I help you? Yes, please. Excuse me? Yes. Is there anything I can help you with? Yes, I am looking for raisins. Sorry, we're out of raisins at the moment. I see. What about the brown sugar? It's at the back, near the bakery section, in aisle 3. Thank you. I will check there. You're welcome. Look, Mom, those items are on sale. They're 25% off. Yes, that's a very good price. I'll buy this cleaner. Let's go to the checkout now. We have finished shopping. Let's put everything on the counter. Hello. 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 How would you like to pay? Cash or with credit card? I'll pay with a credit card. That's $46. Here you are. Thank you. Have a wonderful day. You too. Bye. Excuse me,
Yes, how can I help you, sir? I bought this packet of cheese a little earlier today and I've just noticed it's rancid, so I would like to return it. Sure. I'm sorry about that. You'll need to show the receipt. Yes, I've got the receipt. Here it is. No problem. Here's your money. Thank you. Have a nice day. You too. Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our YouTube channel and visit our website www.kidspages.com. Change and receipt. Thank you. See you soon. Thanks for coming. Bye. Excuse me? Yes, is there anything I can help you with? Yes, I am looking for raisins. Sorry, we're out of raisins at the moment. I see. What about the brown sugar? It's at the back, near the bakery section, in aisle 3. Thank you. I will check there. You're welcome. Look, Mom, those items are on sale. They're 25% off. Yes, that's a very good price. I'll buy this cleaner. Let's go to the checkout now. We have finished shopping. Let's put everything on the counter. Hello. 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 How would you like to pay? Cash or with credit card? I'll pay with a credit card. That's $46. Here you are. Thank you. Have a wonderful day. You too. Bye. Excuse me. Yes, how can I help you, sir? I bought this packet of cheese a little earlier today and I've just noticed it's rancid, so I would like to return it. Sure. I'm sorry about that. You'll need to show the receipt. Yes, I've got the receipt. Here it is. No problem. Here's your money. Thank you. Have a nice day. You too. Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our YouTube channel and visit our website www.kidspages.com. Hello everybody, this is Jack from To Fluency with a short English lesson that's going to look at the phrase
do the shopping. And I'm actually going to compare this phrase to another one that's quite similar. And it's going to help you understand the difference between the two. Now, I use this phrase in a video that I put on Facebook. So let's have a look at that video now. Hello, this is Jack from Fluency. I'm just about to do the shopping. How often do you do the shopping? Let me know. So in the video, I said the following. Hello, this is Jack from Fluency. I'm just about to do the shopping. How often do you do the shopping? Let me know. So in this situation, do the shopping means to buy food. Now, it can also be specific to something else. For example, if you're in an office, you can say, I'm going to do the shopping this week. If it's buying supplies or buying something for the office. But generally speaking, we use it the most when we're talking about groceries or food. So that's why I said I'm just about to do the shopping. Now, we can compare this to the phrase go shopping, which is more general. And that can mean shopping for anything. And usually as well, it means it's a little bit more fun. Because do the shopping is like a chore, something we have to do. Whereas go shopping is more like an activity, a fun activity. So let's have a look at more examples now. We need to do the shopping today. Let's go shopping this afternoon. I always do the shopping at the weekend. Now, my question for this video is this. How often do you do the shopping? How often do you do the shopping? Leave your answers below this video. Thanks for watching and see you next time.
You can't expect your team to manage work with this. With Monday.com's flexible management system, however, you can... This looks like a cool place. Have you been here? Oh yeah, I come here all the time. I think you guys are gonna like it. There's one thing that's a little different about this restaurant I probably should tell you about now. What is it? Hi, welcome to Spiral Diner. Is it your first time here? Not for me, I'm pretty much a regular here, but these two gentlemen, it is their first time. Do you mind explaining to them what is unique and different about this place? Sure. Spiral Diner is actually a vegetarian restaurant, so we do not serve animal products or meat products. But I think you will find you really like the food here. Wait, you mean there's no meat here? What are we supposed to eat? Madre. Class, guys, enough complaining. I know you think you need meat at every meal. You can have all the meat you want tonight at dinner, all right? We're gonna try new things. Remember when I went to Saudi Arabia and Kuwait last year? Yeah. I tried new things, didn't I? Yeah. Like camel's milk. And just remember why we actually have come here. So you guys can practice your English and learn how to order food and drink at a restaurant. Sultan, do you remember how to ask the waitress for a food recommendation? What's good? Come on, man, you could do this. Can you recommend something? Sure. That's better. Remember, in English, if we want to be very polite when we ask questions, it's a good idea to begin our questions with the word could. And we always, always need to use the magic word. Magic word? Yeah, the magic word. Please. Good. So, Sultan, why don't you try asking the waitress one more time? Could you please recommend something to eat? I would be happy to. But first, let me get you all started with drinks. Oh, can I have a soda? Magic word? Oh, can I have soda, please? Thank you. And you, sir? I don't have a coffee, please. Thank you. Could I have a glass of camel's milk, please? I'm sorry, we do not have camel's milk on the menu today. How about a diet soda? Sure. I'll be right back with your drinks. Okay. Just give it ease. You guys know what you want? I think I need a little help. What do you get here? I typically get the cowboy burger, and it's probably my favorite. Wait, burger? But there's no meat, right? Yeah, but they use a meat substitute. What's a substitute? Substitute. Remember last week when I was sick for a few days and missed school? Yeah. Well, the teacher who temporarily replaced me was a substitute. So a substitute is something that replaces something else. So, if there is no meat, what is it? Well, the menu explains everything. You have different choices for your hamburger patties. They're all plant-based. Fine. I think I will get the cowboy burger. What about you, Abdul? Well, I might be a little adventurous and get the hummus wrap. Abdul, hummus? That's not adventurous. Try something new. Relax, Dad. How about the hummus for my appetizer, and for my main dish, I'll get the Nacho Supremo? That's better. Cô Linh vào rồi phải không ạ? Dạ em vào rồi ạ. Dạ để em share slide cho cô.
Bắt đầu học và buổi tiếp theo ngày hôm nay đó là học cũng về chủ đề đó đồ ăn ạ. Thì bây giờ mình sẽ nghe cái file này đầu tiên nhé. Thì để mọi người cứ nghe được cái từ nào thì cứ điền từ đấy đi. Cái file là cái YouTube nhé. Bước tiêu đàm Acebook Kids dạng gói dễ dùng, vị cam dễ uống. Acebook Kids với acetin cysteine giúp tiêu đàm. Food. What kinds of food do you like to eat? I am lucky because in Canada there are many foods to choose from. I like to eat hot dogs, hamburgers, and steak. These are all meat products. I also like cheese, ice cream, and yogurt. These are all dairy products. I like vegetables. My favorite vegetables are broccoli, cabbage, carrots, and peas. I eat a lot of fruit. I eat whichever fruit is in season. In strawberry season, I eat a lot of strawberries. In peach season, I eat many peaches. Sometimes my mother will make a peach pie. Many different crops grow in Canada. We have many orchards and farms. Fresh fruit and vegetables are plentiful in Canada. Meat and fish are also plentiful here. In Canada, we have a lot of different foods to choose from. In my city, there are a lot of Italian restaurants. My favorite food at the Italian restaurant is pizza. My parents would rather have spaghetti or lasagna. There are Greek restaurants, Mexican restaurants, and Chinese restaurants. In fact, there are restaurants from most cultures. I can go around from restaurant to restaurant and pretend that I am traveling the world and trying all the different foods from around the world. Sometimes I eat things that aren't good for me. I eat potato chips and candies. These foods aren't part of a nutritious diet, but they are fun to eat. Steak. Đúng không? Mình cũng có đủ thông tin rồi, Steak. nhưng mà phần này thì nói hơi nhanh đúng không? Bây giờ cho em xem lại cái phần YouTube ấy. Em chỉ cho mọi người cái này cũng khá là hay, cái link YouTube ấy. Sau đó mình sẽ nói về phần cái bài nghe này. Chỗ này hả cô? Dạ, có cái mình bật cái YouTube này cho mọi người xem ở trên phần YouTube ấy, mình bật slide, có này share cho cái màn hình ấy, là màn hình của bên YouTube ấy. À dạ. Product. Cô thấy chưa cô? Broccoli. Broccoli. Orchard. Orchard. Diet. Diet.
Mình xin phép mình share cái screen này nhé, sau đó mình sẽ chỉ cho mọi người cái phần cái kênh này cũng khá là hay ạ. Đây cái phần kênh này nó gọi là Learning English Online eKnowledge.vn. Thì tại sao cái phần nó hay, tại vì nó như thế này ạ, nó sẽ có một cái file nghe. Đây mọi người sẽ thấy ạ, nó sẽ hướng dẫn mọi người là làm thế nào để cải thiện được phần nghe của mình. Bước như sau đúng không? Đây hướng dẫn cách học này. Đầu tiên là nghe và cố gắng hiểu nội dung. Thứ hai là từ vựng. Thứ ba là nghe và nhắc lại câu. Thứ tư là bài tập. Và thứ năm là nghe lại bài với phụ đề. Thì các bạn có nhớ không? Khi mà mình nói các bạn làm thế nào để cải thiện phần nghe của mọi người á, đó là chính là cái phần cuối cùng là nghe và làm bài với phụ đề. Đúng không? Cái này có nghĩa là gì? Khi mà mình đọc một cái từ đấy ra, một cái từ đấy nó được viết ra ấy, thì khi mình nghe cái phụ đề chính là cái cách mà mình nhận biết được cái từ được viết ra đấy, cái âm thanh của nó tạo ra là gì. Không, tại vì khi mình học ấy, nhiều khi mình học là mình bị học ngược, nó là mình bị học đọc, mình viết trước sau đó mình mới học nghe. Đó là lý do tại sao mà nhiều người học đọc, đúng không? Đọc ví dụ hồi trước chính bản thân mình thấy thôi. Đó, khi mình thi IELTS đầu tiên nó mình đọc điểm mình rất là cao, mình được 8 chấm đọc về phần đọc thôi, nhưng mà khi phần nghe của mình chỉ được 6 chấm thôi. Đó là lý do tại sao mà khi mình muốn nghe là mình muốn giao tiếp với cái người bản địa, hay là khi mình giao tiếp tiếng Anh thông thường cũng thế thôi, đó là mình sẽ nghe, đúng không? Mình cải thiện phần nghe của mình. Thì đây chính là cái cách mà làm thế nào để mình cải thiện nó. Thì cái kênh này cũng khá là hay. Đầu tiên là như các bạn thấy nó sẽ cho các bạn nghe một đoạn, nghe đoạn hội thoại, hoặc là cùng với hình ảnh này, một chị sẽ nói, một anh chị nào đó sẽ nói. Sau đó thì chuyển sang cái phần thứ hai, chính là phần từ vựng. Đó, người ta nhắc lại cái từ đấy này, và sau đó người ta giải thích cái từ đấy là như thế nào, và cũng có đó chính là phần examples. Khi mình học một từ ấy thì mình khuyến khích mọi người là mình học theo câu hoặc là học theo cái cụm từ. Sau đó cái phần thứ ba đó là nghe và nhắc lại các câu trong bài, listen and repeat. Tại vì khi mình nhắc lại ấy, mình sẽ có những cái câu của mình, nó sẽ từng cái câu nó sẽ có những cái trọng âm khác nhau. Ví dụ như câu hỏi này hoặc cái câu khẳng định thì cái trọng âm của câu nó cũng thay đổi nữa. Và khi mà mình nhắc lại như thế thì mình sẽ biết cái keywords ở trong cái câu ấy nó là gì. Tại vì khi mình nghe, khi mình nói chuyện kể cả mình nói chuyện bằng tiếng Việt cũng thế đâu, mình chỉ cần là nghe khoảng 70-80% cái câu trong câu là mình có thể hiểu toàn bộ cái phần hội thoại rồi. Đó, nhắc lại này, đó chính là nghe và nhắc lại này. Sau đó phần tiếp theo đó là phần bài tập. Đó chính là phần điền từ. Thì đây sẽ là ví dụ chủ đề đồ ăn, đúng không? Thì các bạn sẽ điền từ những cái trong đồ ăn. Và phần repeat, listen and repeat cũng vậy, nó chỉ là những cái liên quan đến đồ ăn thôi. Và cuối cùng chính là nghe với phụ đề. Đó, để mình nhận biết được cái âm thanh của cái từ đấy là gì. Và mình quay lại cái bài ngày hôm nay nhé. Thì đây là phần answer. Hot dog này, hot dog rồi hamburger, steak, meat, ducks. Đó. Thì cái này mình sẽ mọi người, đúng không? Mọi người sẽ cố gắng về nhà, đúng không? Sẽ nghe này, sau đó làm theo đúng cái hướng dẫn mà trong cái kênh ấy người ta chỉ cho mình, thì chắc chắn là phần cải thiện phần nghe của mình các bạn sẽ cải thiện rất là nhanh. Rồi ở đây thì mình sẽ giải thích một số từ cho các bạn nhé. Trong bài nó có một cái phần mà nói về nhà hàng Ý ấy, nó có pizza này, spaghetti và lasagna. Lasagna là cái món như thế này đấy ạ. Spaghetti thì đây là mình biết rồi. Lasagna thì nó là như thế này, là như kiểu là cái thịt mà nó băm á, thịt nghiền nó rồi ấy, cho nó trộn với một số loại củ như kiểu là cà tím, sau đó nó có phủ cheese bên trên, thì nó là món như thế này, lasagna. Rồi mình trong bài mình có phần là orchards và farm, đúng không?
Đây orchards là cái vườn cây ăn quả đấy ạ. Rồi tiếp tục là mình có những cái loại hạt. Thì những loại hạt như thế này thì có một số như kiểu như là những hạt phổ biến, đúng không? Black beans, red, green, soybean. Soybean là hạt về soy là sữa đậu nành nhé. Thì soybeans là sữa đậu nành. Rồi lentils này, những cái hạt nhỏ nhỏ để làm súp ấy, thì chickpeas. Ở đây thì cũng có một phần nữa là có về steak. Steak thì đây là mức độ để nấu steak này, rare này, blue rare như kiểu là mình chỉ có 9 cái mặt phần bên ngoài, còn bên trong nó sống hoàn toàn. Đó, mức độ này, blue rare này, medium rare, medium well, well done. Thì vừa rồi cũng có một cái số đường link khá là hay, đúng không chị? Chắc chị cũng cho mọi người nghe rồi. Thì đấy là những kiểu là cũng là để cho phần giao tiếp cho phần mọi người thôi. Làm thế nào để order đồ ăn này, hay hoặc là mua hàng, đúng không? Những giao tiếp rất thông thường. Rồi mình sẽ nghe thêm một cái bài này nữa nhé. You loved it back then, and now you can find it a new home. With Vinted, this holiday season, sell your clothes. Cũng tương tự như là cái bài nghe vừa rồi, mình cũng sẽ có cái hướng dẫn cách nghe cho mọi người để cải thiện tiếng nghe. Đó chính là 5 cái cách hướng dẫn học như này, thì mình mọi người cố gắng nhé, mọi người cứ cố gắng mà theo thôi. Ví dụ như cái này là nó chủ đề về news, đúng không? Thì cái này mình sẽ áp dụng ở trong phần listening ở trong cái bài. Ví dụ như các bạn làm những bài về Cambridge IELTS, những cái quyển Cambridge IELTS ấy, thì là cái từ của nó chắc chắn nó sẽ học thật hơn rất là nhiều. Mình cũng sẽ nghe và cố gắng hiểu nội dung của bài, đúng không? Sau đó mình làm bài thì thực sự khi các bạn đang phần trong quá trình mà các bạn luyện thi ấy, thì cái phần ví dụ như là mình trả lời bao nhiêu câu hỏi thì chắc chắn là mình cũng cần biết, nhưng mà cái vấn đề là dễ khi mà trong quá trình luyện thi thì mình sẽ phải cố gắng cải thiện được cái phần nghe của mình, thay vì cái việc là mình chỉ làm một đề sau đó thì mình biết được kết quả của mình là bao nhiêu rồi mình bỏ qua cái đề đấy rất là phí đề. Mình có thể là dạy từ mới đây, còn từ mới ở trong đây thì nó rất là đơn giản, nó chỉ phụ thuộc vào cái chủ đề, chủ đề đồ ăn, chủ đề food vừa rồi, đúng không? Nó chỉ có liệt kê ra những cái từ như thế thôi. Nhưng mà cho bạn khi mà các bạn làm bài một trong phần 3, phần 4 của IELTS, các bạn biết rồi cái phần từ vựng của nó rất là hay, nó rất là cái kiểu nó học thuật hơn rất là nhiều. Mình cố gắng mình cứ đặt cái transcript, đúng không? Mình nghe cái phụ đề mà mình nghe và mình nhắc lại cái câu của nó là phần cải thiện từ vựng của bạn sẽ lên rất là nhanh. Rồi, các bạn làm bài này nhé. Mình đọc qua đề đi. Meals.
Breakfast is very rushed at our house. My brothers and sisters and I have toast or cereal. We also have orange juice. On weekends, my mother makes bacon and eggs for us. My father just has a cup of coffee for breakfast. My mother packs a lunch for all of us. We usually have a sandwich, a piece of fruit, and a drink of juice or milk. My favorite sandwiches are egg salad, tuna, roast beef, and ham. My brother always wants peanut butter and jam sandwiches. My mother sometimes packs a treat for us. Today we had cookies with our lunch. At supper time, the family sits around the table and talks about what they did all day. My mother makes good suppers. We sometimes have spaghetti. My mother makes a roast of beef with potatoes and vegetables quite often. She makes many different dishes out of chicken. She makes soups or stews. She also makes casseroles. My brothers and sisters and I have milk with our dinner. My parents sometimes have wine with their dinner. Sometimes we have salad before our dinner. I set the table for my mother. I put out the forks, the knives, and spoons. I also put out glasses and fill them full of milk or water. For dessert, we sometimes have ice cream, cake, or pie. My mother says that it is better to have fruit because it is better for you. Tonight, I ate a peach for dessert. My favorite fruits are apples, peaches, plums, and bananas. After supper, my mother always has a cup of tea with sugar and cream in it. After dinner, I help my mother with the dishes. Usually she washes the dishes and I will dry them. Cereal. Bây giờ mình sẽ học nghe thì đúng mà cái này cũng không quá khó, tại vì cái chị này chị cũng nói cũng chậm, cũng chỉ follow cái này thôi. Rồi mình sẽ nghe toàn bộ cái file này nhé. Mình sẽ chuyển sang phần học từ vựng với cái chủ đề này luôn. Thì các bạn cố gắng này, các bạn nghe này, sau đó các bạn repeat lại nhé. Cereal. Idle, the fragrance, Lancôme. Pack. Pack là đóng gói. Thì trong bài có một phần đó là mẹ nó mẹ của khi này chỉ còn đóng gói, có gói đồ ăn cho mọi người. Pack. Pack. Peanut. Peanut. Soup. Everywhere there. Soup là the liquid food made by boiling meat, vegetables in the water, often eaten as the first course of the meal. Thế mà khi mà cái định nghĩa cái từ đấy, thì món súp này, canh hoặc cháo này, mọi người thấy là người ta cũng giải thích luôn bằng tiếng Anh. Tại vì nhiều khi mình dịch nghĩa từ tiếng Anh sang tiếng Việt mà dịch theo kiểu từ word by word ấy, thì nhiều khi cái từ nó không nghĩa không có chuẩn nữa. Mà sau đó thì người ta dịch luôn bằng tiếng Anh đây. Đó cũng có examples đúng không ạ? Vừa cả tiếng Anh và tiếng Việt cho mọi người nữa. Thì ở starter chính là món khai vị, tương đương với từ appetizer. Soup.
Stew. Thì stew là gì cũng có, nó cũng có liquid đúng không? Cũng có chất lỏng, nhưng mà stew thì khác ở cái soup là a dish of meat and vegetables cooked slowly in liquid in a container that has a lid. Cooked slowly in liquid. Stew. Stew. My brothers and sisters and I have toast or cereal. Thế nên là mình nhắc lại toàn bộ một câu. My brothers and sisters and I have toast or cereal. My brothers and sisters and I have toast or cereal. Một cách nữa để các bạn cải thiện được đó là mình listen này, mình repeat đúng không ạ? Thì mình có thể listen này, mình nghe này, sau đó mình viết ở chính cả dictation đó. Mình nghe, sau đó thì bắt đầu mình viết xem là cái câu đấy là người ta đang nói cái gì. My mother packs a lunch for all of us. My mother packs a lunch for all of us. My mother packs a lunch for all of us. My brother always wants peanut butter and jam sandwiches. Phần bài tập đấy thì của họ cũng khá là dễ. Mình thử xem nhé. What does father have for breakfast? Đúng rồi, a cup of coffee. Chính xác. My mother a lunch for all of us. Đúng rồi. Cái phần bài tập của họ thì khá là đơn giản. Mục đích của việc nhưng mà cái phần mà người ta cho mình nghe và repeat thì khá hay. What does a family do at the supper time? What does a family do at supper time? Đúng rồi, A đúng rồi. Còn cái put and focus lines là cái chỉ con cái đúng không? Chỉ giúp là set a table. What do parents have with the dinner? Why? Còn cái nữa đó là supper, supper ạ. Vậy thì supper và dinner khác nhau ở chỗ như thế nào? Supper thường thường nó sẽ là một cái bữa ăn mà khuya hơn, muộn hơn, và ăn supper thì cũng ăn ít hơn là cái bữa chính là dinner. Đây ạ. Supper was originally a secondary larger evening meal. The main meal of the day, called dinner, used to be served closer to what is known as lunchtime. Supper và mình supper là kiểu ăn muộn hơn và ăn nhẹ hơn, nó cũng informal hơn. Supper. Rồi mình quay lại phần vựng nhá. Có một số cái mình thường khi mình học một cái gì đấy mình hay cho nó vào hình ảnh nhá. Vì đối với không biết các bạn học từ thì như thế nào, thì đối với Linh thì bình thường là mình nhớ là mình cảm thấy là khi mình học từ và dính cái từ đấy, cái câu này, cái từ này với cụm từ
và cái với hình ảnh ấy, thì mình sẽ nhớ cái từ lâu hơn. Ví dụ có một số cái khác ở đây nữa là bacon và ham á, thì thường bacon á, là mọi người phải nấu nó lên, ví dụ như nấu nó thường nó sẽ chưa chín đâu, và mọi người sẽ phải nấu nó lên. Còn ham là như thịt nguội ấy, gọi là không khắc, những loại thịt nguội rồi ấy, thì mình có thể ăn trực tiếp luôn được, bạn lạnh được. Rồi đây là cake này, đây là pie. Cái này mình nghĩ đây là roast beef đấy. Rồi là peanut butter này, peanut butter, đúng không? Đậu phộng, bơ đậu phộng. Còn đây là soup này và stew. Soup thì nó chất lỏng như thế này đấy. Và stew thì có những cái như trong bài có nói không? Nó có thịt, hầm thịt với cả rau củ quả. Và đây là cookies. Có một cái phần này là set the table. Set the table là dọn bàn. Ở phần trên có một cái câu khá là hay này. Phần bài trước ấy, mình câu hay mình quên mất mình chân là các bạn. Đây đó là gì? Khi mà trong bài thì chỉ có nói là khu của chị ấy, có rất nhiều cái nhà hàng Italian này, Mexican này, Chinese restaurants. From most countries, I can go around from restaurant to restaurant and pretend that I'm traveling around the world. Đó thì thức ăn nó cũng là cái phần của văn hóa. Cái câu này khá là hay này, đúng không? Đặc biệt là trong bây giờ mà mình cũng bị dịch nữa, mình cũng không thể là đi du lịch được. Thay vì cái việc là mình phải đến nước đấy thì mình được thưởng thức món ăn, đúng không? Thì mình có thể là enjoy ở cái nhà hàng đó. Rồi ở đây là potato chips này, candies này, unhealthy diet. Các bạn nhớ cái bài trước mình cũng cho một số từ liên quan đến diet, đúng không? Là a healthy, balanced và nutritious diet. Thì mấy cụm từ này cố gắng học thuộc nhé. Rồi mình sẽ nghe file này cùng với nhau. Thêm một số từ vựng nữa liên quan đến đồ ăn thức uống, tính từ để miêu tả đồ ăn thức uống. Thì cũng có delicious này, tasty này, mouth-watering flavorful này, appetizing, khen cái món ăn như thế. Rồi have a full and distinctive taste, stimulate one's appetite. Cái từ stimulate này là động từ của nó là như kiểu là khuyến khích ấy. Khuyến khích, động viên, kích thích ai làm cái gì đấy. Thì đây là vì cái món ăn này, nó cái vị, nó kích thích cái vị giác của mọi người. Scent, aroma này, pleasant smell. Cái này là nghĩa của nó là nó sẽ là tích cực. Scent, aroma này, cái phần trên này là cái nghĩa rất là tích cực để khen cái món ăn ở đấy. Còn ở phần dưới này thì là chê cái món ăn. Nó như thế nào? Mình cho sang một cái màu khác. Distasteful này, disgusting, horrible, terrible và unpleasant. Mùi rất là kinh khủng, đúng không? Và một cái nữa là inedible là không thể ăn được. Nó gồm có poisonous, rotten là bị cái này là những kiểu ngộ độc đó. Mình có food poisoning là ngộ độc thức ăn ạ. Rotten này là bị ôi thiêu rồi. Còn là raw là những kiểu là sống. Thì thay ví dụ như là raw nhưng mà kiểu không phải là sushi nữa, mà là những kiểu những món ăn đang phải nấu chín thì nó không được nấu chín. Như kiểu là thịt lợn hoặc là thịt gà nó là phải nấu cực kỳ kỹ. Rồi uncooked này, undercooked và một cái nữa là overcooked thì vẫn ăn được nhưng mà cái chất kiểu những cái chất dinh dưỡng đó, nó cũng không còn nữa. Sẽ nghe cái phần này nhé. Venus and Serena gonna shake up this world. Let me ask you about something. What do you want out of this? I want to win Wimbledon. In this video, we will start by learning how to describe food using adjectives. Then, we will learn the vocabulary of cooking methods. And finally, just for fun, we'll learn some idioms about food and drink. Here are some adjectives to describe something we like. It's tasty. They're delicious. It's mouth-watering. It's yummy. Next, let's talk about food we don't like. Food preferences are very personal and everyone has different likes and dislikes. They're disgusting. They're yucky. It's revolting.
I chose these examples so that no one would be upset. You might disagree, but no one will be offended if I say cucumbers are revolting. I personally love all these foods, especially fresh oysters. Now let's learn more adjectives which we can use to describe the flavors of food. Sour, bitter, sweet, salty, savory, spicy. An important part of describing food is talking about texture. This describes how the food feels in your mouth. Here are just a few examples. They're crunchy, they're slimy, they're crispy, it's juicy, it's tender. This means that it's easy to chew, it's greasy. Now let's learn how to describe the way the food has been cooked. Shallow fried, deep fried, boiled, raw, baked, roasted, grilled, steamed. Let's get some practice by describing meals. Lasagna from Italy is my favorite food. It's so tasty. It's made with bolognese sauce and a creamy cheese sauce with layers of pasta. Fish and chips is one of my favorite British meals. The fish is deep fried in batter. The batter is crispy and the fish is moist and delicious. My favorite curry is chicken tikka masala. Tender chicken in a creamy and mildly spicy sauce served with steamed rice. It's delicious. Have you tried Korean kimchi? It's spicy fermented cabbage. It's a little salty and very spicy. It might not look very nice, but it's tasty and very healthy. Now let's learn some fun idioms to talk about food and drink. A couch potato. A person who watches a lot of television and has an inactive lifestyle. For example, he watches TV and eats junk food all day. He's such a couch potato. Best thing since sliced bread. A personal thing that is considered to be very good. For example, I love this new phone app. It's the best thing since sliced bread. Drink like a fish. Drink a large amount of alcohol. For example, I've never seen anyone drink as much as Tony. He drinks like a fish. That's the end of the video about describing food. In the comment section, tell me about your favorite food. Mọi người cố gắng học từ, đúng không? Lấy những cái từ mà mình cảm thấy hay nhất trong bài này. Sau đó mình sẽ viết một câu và mình chuẩn bị cho, ví dụ như trong phần IELTS speaking, đúng không? Sẽ có những cái phần nhiều khi mình phải vào phần đồ chủ đề về đồ ăn nhé. Để mình cũng có một cái vốn từ gì đấy thì mình trả lời, đúng không ạ? Rồi bây giờ mình sẽ nghe một bài này ạ. Một bài này thì có một cuộc hội thoại ở trong nhà hàng và có 4 cuộc hội thoại này. Thì trong mỗi cuộc hội thoại sẽ có một người order đồ ăn, gọi đồ ăn, gọi món ăn và một người để phục vụ. Thì mọi người sẽ để ý xem là trong cái từng conversation đấy thì người ta order cái gì. Đúng không? An appetizer và a starter là cái món khai vị này. A main dish là món chính, a side dish là cái món phụ ăn kèm, và dessert là món tráng miệng, đúng không? Thì trong bài phần dessert là không có. Nhưng mà mình cứ viết vào đây để cho nó đủ những cái món ăn, những cái món ở trong một cái bữa ăn. Từ khi mà hỏi, ví dụ cứ hỏi là bạn muốn ăn cái gì, muốn order cái gì thì what do you like to order này, hoặc may I take the order, what can we get for you, no, what can we get for you. Trong bài cũng giải thích đó, sushi và sashimi thì khác thế nào. Thì sushi là như kiểu là có cơm, nó sẽ có một cái miếng ở bên trên. Còn sashimi là không có cơm, nó chỉ là những cái raw fish này. Mọi người sẽ nghe nhé.
Are you ready to order? Yes, I think so. I'll have the curry of the day. Okay, the curry for your main dish. And would you like a side dish with that? What are the choices? It comes with steamed white rice or vegetable fried rice. Okay, I'll have the steamed white rice on the side, please. Very good. Would you like to start with an appetizer? No, thank you. Hello, welcome to Tacos and More. Let me tell you about today's special. I'm on my lunch break, so I need something quick. Yes, sir. We have excellent taco salad side dishes. A side dish? Will that be enough? Oh, yes. We have one with sliced grilled chicken on top and one with cheese. They're pretty big. Okay, I'll have one with the grilled sliced chicken. All right. Anything else? No, thank you. Hello, Bob's Barbecue. May I take your order? Yes, I'm having a party for 10 people, so I have a pretty large order. All right, what can we get for you today? Okay, for an appetizer, I'll take 5 orders of your fried cheese. Got it. And how about for the main dish? Yeah, I'll take the grilled beef plate, 10 of those. And what kind of side dishes do you have? Baked potato or potato salad? I'll take potato salad with all of them. Yes, ma'am. That should be ready in about 30 minutes. Okay, thanks. Good evening. May I take your order? Hi, yes. I'll try the vegetable tempura for my main dish. That's fried, right? Yes, that's right. Would you like to try some sushi or sashimi as an appetizer? Could you tell me the difference between sushi and sashimi? Sure. Sushi is pieces of fish on top of white rice. Sashimi has no rice. It's just the sliced raw fish. All right. I'll try the sushi appetizer, please. Okay. 1 sushi appetizer and the vegetable tempura. Would you like anything else? No, thank you. Rồi ạ. Ở đây mọi người thấy này, có gì ăn là chỉ ăn curry đúng không? Cùng với cả steamed white rice này. Rồi taco salad là gì? Là cái món này là của bên Mexico ấy, thì nó có cái taco như kiểu một cái bánh tương đương cái bánh của mình fresh, nhưng mà cái taco của nó sẽ là như kiểu của nó crispy, nó giòn hơn rất là nhiều. Sau đó thì có salad ở bên trong này, sau đó người ta bảo có grilled chicken on the top ạ. Tiếp tục sẽ có một món là fried cheese này. Nó chị kia chị gọi điện để chị order cho 10 người cơ. Đó là fried cheese này, grilled beef plate. Mọi người thấy ạ. Nói chung là ở trong con bò ấy thì nó từng cái miếng thịt ấy nó sẽ có những cái tên gọi khác nhau. Ví dụ như là đây, thì ví dụ ai mà muốn nghiên cứu thêm về cái món về liên quan đến steak của bò ấy, thì là nên mình có một cái hình ảnh cho các bạn đây ạ. Đó, thì mọi người tự về nghiên cứu nha. Còn tiếp tục là cái cuối cùng nó là ở một nhà hàng của Nhật đúng không? Thì là cái anh này anh nói là vegetable tempura là deep fried veggie ấy. Và cái món appetizer của anh là sushi. Thì anh có hỏi là cái sushi và sashimi là khác nhau chỗ nào? Thì cuối cùng là anh ấy kết luận là anh ấy muốn ăn sushi cho appetizer. Rồi, bây giờ những cái phần vừa rồi mình có hỏi thêm một món như thế nào không ạ? Đúng rồi, tempura là những cái món của Nhật ấy, là mọi người thấy là người ta có tẩm bột cho nó chiên tempura. Rồi mọi người có hỏi thêm gì cái phần này không ạ? Cái phần vừa rồi là cái phần từ vựng của nó liên quan đến đồ ăn là chính đúng không? Bây giờ mình sẽ sang một cái, đúng rồi, steam thường ở white rice là cái gạo trắng đúng không? White rice là cơm trắng ấy. Steam là như kiểu mình cách nấu của mình ấy thôi.
nấu cơm á, cơm bình thường đấy. Phần này là phần những từ vựng nó liên quan đến những cái món ăn. Bây giờ mình sẽ sang một cái grill. Và nhớ cái bài phần trước đó, từ grill á, mình sẽ có hai cách đúng không? Ví dụ grill và roast. Thì grill là gì? Chính có nghĩa là nó sẽ nướng trực tiếp ở trên cái ngọn lửa ấy. Có nghĩa không phải trực tiếp, không phải ném ở trên ngọn lửa mà có nghĩa cái flame á. Đúng. Rồi nhớ cái từ vựng nó có là over the flame. Còn roast là sẽ trong cái nồi mình nướng á, và nó thường nó sẽ nướng lâu hơn, cái thời gian nướng của nó sẽ lâu hơn là grill. Cái bài buổi trước mình có học rồi đấy. Bây giờ mình sẽ sang một phần từ vựng khác nhé. Thay vì món ăn, mình sẽ sang một cái. Đó là food preservation, cái bảo quản đồ ăn. Bài buổi trước thì mình có học cách nấu rồi. Thì bây giờ nếu mà ai mà quên đúng không, thì quay lại cái bài buổi trước nha. Có những cái cách nấu món ăn như thế nào. Bây giờ mình sẽ học sang cái là làm thế nào để bảo quản được đồ ăn. Hi. Hello everyone. Mọi người sẽ nhìn nhé. No more than 3 words. With the help of my AI, I will be discussing the different ways of food preservation. What is food preservation? Food preservation is a way to prevent food spoilage. This process will prevent the microorganism from growing and multiplying so as not to spoil food. There are several ways of preserving food, and these are drying, freezing and salting. Drying is the oldest method of preserving food. Through drying, the moisture or water in food is removed. Another method of food preservation is freezing. It is a preservation technique wherein the food is placed under very low temperature. While salting uses salts as its main preservative. Drying can be done in a natural or artificial way. Natural drying is done by placing food in a flat container and leaving it in the sun to dry. In artificial drying, food is put inside an equipment that uses artificial heated air with controlled temperature like oven. As mentioned earlier, salting uses salts as its main ingredients. Dry and wet or brine salting are the two types of salting. Putting layers of salt in a jar, or pot, or a tray to bring out the water content of food is a form of dry salting. In wet or brine salting, the process of preserving food is done by soaking the raw ingredients in salt and water solution. Freezing, fruits and vegetables to be stored must be fresh and free from spots or bruises. Washing the fruits and vegetables thoroughly is important. You can peel and cut food according to your preferred size. For meat, poultry, and seafood, it is important to check its freshness. Why is preserving food important? It extends the shelf life of food by preventing spoilage. It keeps the nutrients and texture of food. Seasonal fruits are made available whole year round. It can be a source of income. Thank you for watching. I hope you learned something. Please don't forget to like and subscribe my channel.
If you were to build the truck of the future, you'd build an F-150 with available Pro Power on board to power up your work site. The 2022 F-150, built Ford tough. To order the future now, contact your Ontario Ford dealer or visit Ford.ca. Nespresso Virtuo. Standards are meant to be broken. With an exceptional coffee every time. A moment to share, enjoy, and savor. Nespresso. What else? The needs and benefits of food preservation. Mình sẽ nghe lại bài này nha. Hi. Hello everyone. With the help of my AI, I will be discussing the different ways of food preservation. What is food preservation? Food preservation is a way to prevent food spoilage. This process will prevent the microorganism from growing and multiplying so as not to spoil food. Ở đây là định nghĩa của food preservation là gì? Nó là cách để một ngăn cản cái sự hư hỏng của đồ ăn. Spoilage là sự hư hỏng ạ. Ví dụ the spoil của nó là động từ ấy, thì ví dụ là một hư ai đấy, nó là thì cũng là dùng từ spoil. There are several ways of preserving food, and these are drying, freezing, and salting. Drying is the oldest method of preserving food. Through drying, the moisture or water in food is removed. Another method of food preservation is freezing. It is a preservation technique wherein the food is placed under very low temperature. While salting uses salts as its main preservative. Drying can be done in a natural or artificial way. Natural drying is done by placing food in a flat container and leaving it in the sun to dry. Có hai phương pháp để dry, một người ta nói là một cái là cách tự nhiên, một cái là kiểu như nhân tạo hơn. Thì tự nhiên thì bằng cách thì chỉ cần để đồ ăn, để những cái thực phẩm của mình ở trên một cái mặt phẳng flat container và cứ để ở dưới cái ánh mặt trời, nó sẽ tự động nó khô đi. Long drying có nghĩa là take the moisture and water in food away, remove the moisture và food và water, nó loại bỏ độ ẩm và nước ở trong đồ ăn. In artificial drying, food is put inside an equipment that uses artificial heated air with controlled temperature like oven. As mentioned earlier, salting uses salts as its main ingredients. Dry and wet or brine salting are the two types of salting. Putting layers of salt in a jar, or pot, or a tray to bring out the water content of food is a form of dry salting. In wet or brine salting, the process of preserving food is done by soaking the raw ingredients in salt and water solution. Có hai cách để sorting nó. Dù sao thì nó cái có nghĩa là khi có nói rằng sorting có nghĩa là phương pháp mà dùng muối là cái thành phần chủ yếu để bảo quản đồ ăn. Đó, cái preservative là cái chất bảo quản này, cái preservative. Thì ở đây có hai loại, đúng không? Một cái loại là khô thì có nghĩa là cứ đổ trực tiếp muối vào trong cái đồ ăn, cứ từng lớp một như thế. Còn ví dụ như có cái hai đấy là wet này hoặc là dry salting thì có nghĩa là mình sẽ trộn nó sẽ có cái nước, đúng không? Nước và muối, cái tỷ lệ muối rất là cao và bắt đầu nhúng đồ thực phẩm của mình vào trong cái nước muối mặn như thế này. Freezing, fruits and vegetables to be stored must be fresh and free from spots or bruises. Washing the fruits and vegetables thoroughly is important. You can peel and cut food according to your preferred size. For meat, poultry, and seafood it is important to check its freshness. Why is preserving food important? It extends the shelf. Còn freezing đúng không? Chỉ là như kiểu là để vào trong cái ngăn đá tủ lạnh thôi. Freezer của nó là ngăn đá. Thì ở đây là gì? Peel, mình nhớ từ peel hôm trước mình có học không ạ? Là peel là lột vỏ này. Sau đó cut food to your preferred size. Nó cắt ra thành từng miếng theo cái cỡ mà mình muốn. Meat này, poultry là những cái thịt mà từ gia cầm ấy ạ. Thịt gia cầm, poultry, seafood. It is important to check its freshness. Why is preserving food important?
It extends the shelf life of food by preventing spoilage. It keeps the nutrients and texture of food. Seasonal fruits are made available. Đó là tại sao cái food preservation is important. Extend the shelf life of food and to prevent spoilage. Nó ngăn cản cái sự hư hại của đồ ăn thì bắt đầu mình sẽ extend được cái shelf life of food, cái sự cái food đồ ăn của mình sẽ được lâu hơn, để lâu hơn. To keep nutrients and texture of food, chất dinh dưỡng và cái texture là như kiểu cái ví dụ mỗi một cái món ăn đúng không, nó sẽ có những cái ví dụ như hồi trước mình có nhớ là cái French fries nó crunchy này, rồi thịt thì nó sẽ tender này, những cái cấu trúc của cái đồ ăn đấy. The two preservative and seasonal foods are made available for whole year. Thì những cái trái cây mà theo mùa vụ nó có thể là mình có thể thưởng thức được nó trong cả năm đấy. Rồi các bạn hỏi gì về food preservation đúng không ạ? Từ texture này ví dụ mình có thể dùng cho cái phần những cái chất liệu khác được, material khác cũng được. Cái cấu trúc của cái bề mặt ấy. Spoilage là danh từ của cái từ spoil ấy. Spoil là động từ làm hư, làm hỏng. Ví dụ có thể nói rằng đứa bé này có thể bị làm hư khi mà kiểu như quá nuông chiều, cũng là từ spoil này được. Thì spoilage là danh từ. Ở đây có một số thêm từ nữa cho các bạn ạ. Danh từ của nó ví dụ như the lack of food này, food shortage, food scarcity và dẫn đến là hunger, nạn đói. Ví dụ như là cái food preservation này sẽ bảo quản đồ ăn, khi mà đồ ăn được giữ trữ lâu hơn có thể là sẽ là một cái giảm được cái vấn đề như thế này. The food poisoning là ngộ độc đồ ăn, ngộ độc thức ăn, ngộ độc thực phẩm nhé. Spoil the taste và có lose nutritional value, mất cái giá trị dinh dưỡng. Method of food preservation thì ở đây mọi người có hồi trước là có quay rồi này đúng không? Sẽ có một số cái kỹ năng khác, những cái method khác để cho về bảo quản đồ ăn. Ví dụ vấn đề liên quan đến sữa này, các bạn sẽ có là ultra high temperature và ultra high heat treatment. Đây là như cho chất lỏng, như kiểu sữa tiệt trùng ấy. The canning của nó đóng hộp, đúng không? Rồi trong tủ lạnh. Preservatives và chemicals thì cái sorting này cũng là một trong những trong cái vấn đề là preservatives và chemical, chất bảo quản. Và tray, hộp. Những cái từ nuông chiều quá mức ấy, overindulgence. Bố mẹ mà kiểu nuông chiều quá ấy, thì sẽ spoil cái bé đúng không? Rồi mình sẽ học sang là sense taste. Sense taste. Vị giác. Thì ở đây mọi người khi mà đọc bài nữa mọi người cũng đoán được. Ví dụ cái phần điển từ này, no more than 3 words, câu đầu tiên có khả năng đoán được đúng không ạ? Câu 1 và câu 2 này là mọi người có thể đoán được xem đó là cái gì này. Rồi câu tiếp theo là location of taste buds to recognize different taste. Cái buds đây là bud là những cái nụ ấy, cái nụ hoa cũng là bud. Thì ở lưỡi của mình này
Mọi người thấy có những cái bộ phận cái phần nó hơi sần lên đúng không? Đấy là cái bộ phận để mình có thể là xác nhận được cái vị của cái thức ăn đấy là gì. Thì location of taste buds này, to recognize different tastes, thì mọi người thấy là sẽ có 5 cái vị mình có thể nếm được. Sweet, salty, bitter, sour và umami. Umami là như kiểu là cái rất là balance, cái món ăn đấy nó rất là balance, rất là ngon thì gọi là umami. Rồi sweet này, salty, bitter, sour và umami. Thì mọi người thấy là khi mình ăn một cái món ăn gì đấy, mình sẽ thấy là cái vị ngọt nó hay ở đâu, đúng không? Vị đắng nó hay ở chỗ nào, sour ở chỗ nào, đúng không? Ở trong cái lưỡi của mình ấy, thì tại vì là từng cái đây, cái nó gọi là cái taste buds thì nó sẽ được located, đúng không? Ở different areas in our tongue. Đó là lý do mà tại sao mình có thể đếm được những cái vị đến ở vị trí khác nhau của lưỡi. Thì đây mọi người sẽ điền xem là ví dụ như vị ngọt thì mình sẽ lấy thính ở chỗ nào này, vị mặn đúng không? Ở chỗ nào của lưỡi. Tiếp theo là food gì đó communicate with taste buds này. Và this sense also has to sau đó. Thì trong bài có một cái phần của tháng hay đó nó gọi là cái lưỡi, cái vị giác của mình ấy, nó có thể liên quan đến cả cái khả năng cái hearing của mình nữa. Thì cái này mọi người nếu muốn tìm hiểu thêm thì có 2 cái file, một cái file listening này và một cái file reading. Và là muốn tìm hiểu thêm cái vấn đề này thì mọi người vào cái phần này mọi người xem nha. Rồi mọi người sẽ nghe nhé. Smile and learn. Today, we're going to learn about the sense of taste. Have you noticed how salty this popcorn is? Or how sour this lemon is? Why do foods taste differently? All this is possible thanks to the sense of taste. The sense of taste allows us to identify and learn how foods taste. The tongue is the sensory organ responsible for tasting. The tongue is covered with bumps called taste buds, also known as papillae, in charge of collecting information about different tastes and send it to the brain through the taste nerves. There are different types of taste buds grouped in separate parts of the tongue. The basic tastes that taste buds are able to identify are 5: sweet, salty, bitter, sour, and umami. That's it, you heard it right. Umami is the word we use to refer to incredibly delicious foods. The taste buds for sweet are on the tip of the tongue. The salt buds are on either side of the tongue. And the bitter taste buds are in the center of the back of the tongue, near the throat. The umami buds are in the middle of the tongue. The sour buds are located on either side and lower part of the tongue. There are many hints of flavors and savors produced by combining these 5 basic tastes. Did you know that the sense of taste and hearing communicate? That's why when we have a cold, food doesn't taste as good as it normally does. How interesting, right? Imagine eating this fruit. When we put it in our mouth, chemical substances in the apple communicate with the taste buds on the tongue. The taste buds transmit this information to the brain through the taste nerves. The brain is in charge of recognizing the type of taste and decide whether we like what we're tasting or not. Yum, this apple is so sweet. I love it. Yikes, this lemon is so sour. I don't like it at all. We experience tastes differently. That's why, even though one group of people may like the same food, another totally dislikes it. The sense of taste also helps to protect our health from foods that have gone bad. If these foods don't taste right, our brain will send signals to stop eating them.
The sense of taste is amazing and essential for life. Don't you think so? Rồi đây ạ, đây cái vị trí của lưỡi đây và cái 5 vị chính. Sweet đúng không? Là tip of tongue. Rồi salty này, salty mọi người thấy đây, either side, đúng không? Hai cái phần này đây ạ. Rồi sour, sour đây, either side and lower part. Bitter, đó, phần cuống lưỡi này ạ. Center of the back, và umami là phần middle. Đúng rồi, sensory organ. Sensory là những cái rất là nhạy cảm, ví dụ như là cái cảm ứng ấy. Sensory. Các bạn còn hỏi gì cái phần này nữa không? Giác. Đã học xong cái phần liên quan đến đồ ăn đấy. Có nghĩa là cũng có đồ ăn phần trước là mình có học về cách nấu này. Hôm nay mình học thêm về cách bảo quản đồ ăn này. Hôm trước mình cũng có học về ví dụ như cái món ăn nào gọi là snack này, junk food đúng không? Hôm nay mình học thêm nhiều cái liên quan đến chủ đề về đồ ăn nữa này. Học thêm nhiều từ vựng này. Học về cách bảo quản luôn này. Học về vị giác rồi này. Đó. Cũng học rất là nhiều tính từ đúng không? Để miêu tả được cái món ăn. Umami là vị ngon, nói chung là mình cảm thấy nó rất là cân bằng những cái cân bằng trong những cái vị của trong cái đồ ăn của mình ấy, thì umami. Ví dụ như mình cảm thấy ví dụ khi các bạn ăn, đây là cái lưỡi nó đặc trưng của, ví dụ khi mình ăn đồ chua chẳng hạn, đúng không? Thì cái phần bộ phận nào mình cảm giác, với cả khi một cái anh này có nói cái phần ở cuối là gì ấy, đó là khi mà mỗi người ấy, nó sẽ có một cái vị giác khác nhau, đúng không? Đó là lý do tại sao ví dụ có người ta thích ăn chua, có người ta thích ăn ngọt, có người ta thích ăn cái món này, người ta không được, có người đấy cùng một món ăn, người ta lại bảo cái này mình không thích. Đó là cái vị giác của mọi người khác nhau thôi, cái cảm nhận của mọi người khác nhau thôi, nó khác nhau thôi. Bây giờ mình sẽ sang một cái phần nữa này, mình đã học thêm đủ từ vựng rồi. Bây giờ mình sẽ sang cho các bạn một phần một chút, đó là phần về BTE. Hôm trước mình có nói với các bạn đó là phần luyện tập về phần BTE, thì thay khi mà mình quá chán với phần IELTS rồi, thì là mình sẽ luyện sang một cái gì đó liên quan đến tiếng Anh nhưng mà không phải IELTS. Thì mình cảm thấy bên PTE á, khi mình nghe và mình làm bài phần PTE này thì mình cảm thấy rằng cái phần mà summarize, để tổng hợp được cái, để nghe được cái keywords, nó mình nhận về keywords này để tổng hợp cái nội dung á, thì phần luyện của phần PTE nó lại giúp mình để cải thiện phần đấy rất là nhiều. Những bài tập ở phần tiếng Anh phần này thì cải thiện được cho mình rất là nhiều. Thì và cái chủ đề của nó cũng rộng hơn. Thì nếu như các bạn nào muốn biết PTE là cái gì ấy, thì mọi người có thể lên Google này. Và thật ra cái phần này cũng là một loại thi tiếng Anh thôi, và cũng được chấp nhận ở rất nhiều quốc gia rồi. Thường nó liên quan đến mà các bạn làm về định cư ở lại, đúng không? Hoặc là ví dụ như là những cái visa khác mà không phải visa du học thì nhiều PTE được chấp nhận nhiều hơn.
nó cũng đủ các kỹ năng đó, nghe nói đọc viết. Thì ở đây mình sẽ tập trung vào phần nghe của PTE. Thì tại vì mình không phải chuyên về PTE, thế nên là ví dụ như để các bạn bảo ở đây có phải là cái cách để làm bài tập về phần PTE không, thì mình trả lời ở đây là không. Mình chỉ dùng PTE như là một cái cách để mình, một cái phần nghe, một cái file nghe của mình để luyện tiếng Anh của mình thôi. Tastefully assorted and elegantly crafted. Ferrero Golden Gallery signature. This holiday season, discover the art of chocolate. Make any equation no problem with Chegg. Finish your Ở đây là sẽ có một cái bài, cái bài đọc, một cái bài nói, cái speech. Thì bây giờ sau đó mình sẽ tự tổng hợp, mình tự tóm tắt lại. Một cái phần của mình là khoảng từ 50 đến 70 từ. Thì để tổng hợp và tóm tắt được thì mình cảm thấy rằng là mình sẽ phải nghe được cái keywords của nó đây. Sau đó bắt đầu mình sẽ phải tự dùng những keywords đấy, mình viết thành một cái câu hoàn chỉnh. Và trong cái bài nghe mình chỉ được viết được khoảng từ 50 đến 70 từ thôi. Mọi người nghe và làm thử nhé. There's sugar in a lot of foods where you don't expect it. There's sugar in a lot of foods where you don't expect it. Of course, there's lots of sugar in donuts or ice cream or pastries or other things that are sweet, candy, of course. But there are other places where you see it and you don't necessarily expect it. As an example, peanut butter. Here's a list of ingredients from Skippy peanut butter. And you see that sugar is the second most common ingredient. You may know from reading food labels that these ingredients in any food label are listed in order of how much there is in the food itself. So sugar comes right after peanuts. Here's another example. Beef stew. You wouldn't necessarily expect to find sugar in beef stew, but it's there. Now it's down the list of ingredients. It's actually toward the end. But if you look at the marketing of this and look at the can, it says there's fresh potatoes and carrots. But actually, there's more sugar in this than there is carrot. Ví dụ như trong bài này thì mình sẽ nghe được từ đó là sugar này. Đó, in unexpected way. Sau đó thì có cái nói về những cái ví dụ của nó, ví dụ như là trong có peanut butter, đúng không? Peanut butter như mình vừa học rồi đấy, bơ đậu phộng. Peanut butter thì cái the most second common ingredient của nó là sugar. Sau đó thì anh nghe thấy có một phần là còn nói về cái về đường, đúng không? Về đường trong đồ ăn thì có phần trong food label, ví dụ như trong beef stew, món bò hầm thì cũng có và sugar, mà trong cái đó là marketing, đúng không? Trong phần marketing thì nói rằng using the fresh tomatoes and carrots. Mà trong khi đó khi mà đọc về food label thì sugar is more than carrots. Thì đấy là những cái mà mình nghe được trong bài. Mình có viết note lại, đúng không? Sau đó bây giờ mình làm sao để mình nối được câu. Thì đây là cái bài trả lời của người ta. Tiếp tục tổng hợp một cái nữa này. Cái này thì khó hơn, nó nói về thơ.
Today, poems remain an important part of art and culture. We often talk about the knowledge about the literature in poem. Poetry is probably the oldest form of literature and probably predates the origin of writing itself. The oldest written manuscripts we have are poems, mostly epic poems telling the stories of ancient mythology. The English language in poems and poetries is difficult to understand, often giving readers a feeling of frustration and making it hard for readers to enjoy poetry. This is because poems use literary expressions. Poetry was once written according to fairly strict rules of meter and rhyme, and each culture had its own rules. Some poems incorporate rhyme schemes with 2 or more lines that end in like-sounding words. We should learn to simply enjoy it and to know more about literature knowledge. Thì đây, mọi người thấy là trong cái bài này câu trả lời của anh ấy thì là như thế này ạ. Còn ví dụ như mình ấy thì đây là cái phần các bạn anh ấy thi đúng không? Ví dụ như mình ấy, thì mình nghe cái lần đầu tiên mình nghe mình không nghe được quá nhiều, mình chỉ nghe được một số từ đó liên quan đến ví dụ thơ văn, liên quan đến literature knowledge, sau đó liên quan đến English language và culture. Đó là những cái mình liên quan mình nghe được, chứ còn mình cũng không nghe được cái đoạn mà epic poem này. Thì sau đó thì không, tại vì mình đang luyện thi mà, mình đang luyện mà, thì mình cũng bật cái manuscript lên, đó, mình CC lên, bắt đầu mình viết được một đoạn khá là hay. Thì có thể khi mình viết như này, mình vừa có khả năng tăng được cái tổng hợp về cái kiến thức của mình này, sau đó mình cũng có thể là paraphrase và sử dụng những synonym, đúng không? Đó là dùng những cái cách khác để diễn đạt nó đi. Thì trong cái đoạn này mình cũng thấy trong bài có đoạn là epic poems này, tell us about history and ancient life in the oldest written manuscript. Mỗi người đó mình cái cách mà Linh luyện tiếng Anh nghe, luyện tiếng Anh viết. Rồi một cái nữa của PDE mình có thể áp dụng được trong phần IELTS của mình, đó là multiple choice. Người thử nghe làm nhé, mọi người thử làm phần multiple choice này đi, tại vì mình thấy là áp dụng được cho cả cái phần IELTS của mình luôn này, trực tiếp áp dụng trực tiếp được luôn này. Đọc đây một chút nhé, sau đó mình sẽ làm. Let's talk about the pros and cons of discrimination in the USA. I'm sure you are thinking to yourself why I have included pros and cons in my opening statement. Aren't there only bad things that result in discrimination? Well, the answer in most cases is yes. When we discriminate, a negative outcome usually results. However, let's say you are an employer of a business and the government has told you that you must hire a certain number of women or a certain percentage of black and white people. This would restrain you from hiring, promoting, and firing your employees. Okay, let's take a step back and discuss why in some cases individual freedom to choose or discriminate who will work for you can be a good thing. During the past 40 years, the American government has put rules in place to increase the protection of the environment and groups such as minorities, women, workers, and consumers. These new rules have resulted in numerous regulations and new bodies of law, which in some cases have resulted in extreme policies, like the one I described before about an employer not being able to select an employee of his or her choice based on sex or color. As a result, opponents argue that individualism has been lost with these new laws. On the other side of the coin, some anti-discrimination proponents argued against the traditional division of occupational roles between men and women. These arguments led to major legal cases, which in turn led to strong requirements to recruit women for jobs usually held by men,
such as skilled manual and mechanical work on construction sites. The U.S. Congress also allowed the entry of women into the military academies. In fact, a strong effort was made, particularly during the late 1970s, to not only recruit women into all branches of the armed services, other than those directly involved in combat, but also to train women together with men. Another anti-discriminatory example involves the Department of Justice, which began to change the traditional names of specific jobs from firemen and policemen to firefighters and police officers, and required local police and fire forces to hire officers and firefighters. Discriminatory examinations and tests in both the public and private sectors were soon abolished, and soon every business was told to avoid favoring one sex over another for specific jobs. These new laws resulted in the progress of equality because most occupations were now open to women and none were closed to people of Mọi người, nếu mọi người chọn đáp án là gì ạ? Các bạn, you will need to select more than one response. C thì chính xác là women began to train together with men in military. C là chính xác. Nhưng mà E thì lại không phải ạ. A chính xác luôn. Most jobs become open to ethnic groups. A và C là đúng rồi ạ. Còn thêm một đáp án nữa. Trong bài này thì nó nói về cái gì? Có nghĩa discrimination, có là sự phân biệt ạ. Đúng rồi, A, B và C. A, B và C nhé. Còn mình sẽ giải thích cho các bạn chủ đề của nó nói về cái gì ạ? Cái này nó nói hơi khó một chút nữa. Về sự phân biệt đấy, phân biệt chủng tộc, giới tính, màu da rồi đó. Thì ở đây có một cái đoạn người ta nói anti-discrimination. Thì khi mà có cái luật về nạn phân biệt này ra, khi mà có luật về nạn phân biệt thì sẽ có gì chính phủ sẽ bắt buộc những cái người mà là người chủ ấy, employers, để cái quá trình mà như kiểu hiring hay là recruiting, firing, nó sẽ liên quan đến cả đến cái vấn đề đó là anti-discrimination nữa, hoặc là mình có thể nói là diversity at workplace, diversity, sự đa dạng. Thì ví dụ như khi mà luật ra là bắt buộc phải người chủ là phải thuê bao nhiêu % ở trong cái công ty của họ, là bao nhiêu % là có phụ nữ này, hoặc là những cái người ta có nói gì liên quan đến những cái màu da và minority groups, thì đây chính là những cái job become open to ethnic groups, là A, đúng không ạ? Sau đó có nói liên quan đến cái gì? Mọi người có nghe một cái đoạn đó là khi bây giờ đúng không, phụ nữ thì có một cái câu mình sẽ cho các bạn xem, nó nói khá là dài để liên quan đến câu C. Còn câu B này, the word used to refer to firemen was changed. Tại vì khi mà người phụ nữ đúng không, người ta được tham gia, người ta sẽ tham gia vào những cái công việc mà thường là được hồi trước thì được đặc trưng cho con trai. Ví dụ liên quan đến cái vấn đề xây dựng này, construction này, hoặc là về cả liên quan đến armed service. Armed service là những cái về quân đội đấy ạ. Thì policeman này, policeman đúng không? Tại vì từ man đúng không? Ở trong từ policeman này thì là trong cái từ đàn ông rồi. Thì thay vì đó người ta sẽ nói là gì? Fireman thì sẽ được thay thế bằng là firefighter. Và một cái nữa là policeman thì được thay bằng police officer. Đó, chính là B này. Nói chung nhất chính là C này. Là B đúng không? Còn C ấy, nó sẽ được thay một cụm khá là dài. Đây ạ. Women in military academies được học ở trong những cái liên quan đến về quân đội. Not only recruit women in all branches of the armed services other than directly in combat, but also train women with men. Đó, cả cái đoạn này. Các người phụ nữ thì người ta được tham gia vào những cái khóa học liên quan đến quân đội, những trường liên quan đến quân đội này. Không chỉ là việc thuê đúng không? Thuê người phụ nữ để được là được thuê ở đây chính là recruit, là kiểu hiring nhé. Không được tuyển chọn đúng không? Không những là chỉ là tuyển người phụ nữ để làm việc trong những cái armed service liên quan đến quân đội, hơn là cái việc trực tiếp là để họ chiến đấu ở trong cái combat.
chiến tranh, đúng không? Thì nó là gì? But also to train women with men. Rồi, đó chính là dạng A, B và C. Rồi, bài tiếp theo nó dễ hơn này, dễ nghe hơn rất là nhiều, chủ đề rất là quen thuộc hơn, liên quan đến new library. Nhớ nhé, keyword của nó là new library. Hey, Jeff, have you been to the new library yet? Oh, hi, Jen. Yes, I went last week to check it out. I really like it. Yes, I like it too. I like the study areas. There seemed to be a lot of room to just spread out and focus on the books. It's way better than the old library where it seemed like we were all jammed into one area. Sometimes it was even hard to find a spot to study because it was so crowded, especially during exams. I even like the chairs at the new place. They're super comfy. You're right. The only bad thing about it is that it's pretty far away. It takes me about 20 minutes to get there by bus, so I can see myself not going all the way downtown if I'm in a pinch for time. I'd probably just stay in the residence and study there. I was thinking that too. It's too bad it takes so long to get there. I don't like being dependent on the buses. Have you tried riding your bike there? It might take a little longer, but at least you're getting a bit of exercise. That's a good idea, Jen. Maybe I'll try riding this week. I just have to make sure I'm good and rested. Sometimes when I'm overtired, I'm not too coordinated. Knowing me, I'd have a load of books on my backpack and get distracted by something and crash my bike. Well, you've just got to keep an eye out for those potholes. Oh, wow, look at the time. I've got to get to my next class. I'll see you around, Jeff. Good talking to you, Jen. I'll be seeing you. A và C, chính xác. Phần này dễ hơn rất là nhiều, đúng không? Dễ hơn cái phần trước rất là nhiều. B nhé. B là sao? B chính là nó lừa, cái câu lừa mọi người đã. B là tại vì nó nói về cái old library, không có chỗ để mà ngồi, đúng không? Đặc biệt là trong những kỳ thi. Còn ở đây thì có rất là nhiều. Chính xác, đó chính là cái cách mà IELTS chuyên gia lừa đảo của chúng ta, đúng không? Nó nói liên quan một cái chủ đề khác nhưng mà trong đề bài nó nói khác. Hoặc là nói liên tục tìm một cái gì đó rất là hay nhưng mà sau đó là but hoặc là however thì coi như xong rồi, coi như là ngược lại luôn rồi ạ. Chính là A và C ở trong bài nó nói từ comfy, đó chính là cái informal của comfortable ấy. Comfy. Một cái từ khác nữa ấy, đó là từ cozy. Hai cái từ này là như từ informal trong cái tiếng Anh. Cozy. Ở trong đây nữa có một cái phần đó là phần điền từ, cũng thấy cũng khá là hay. The researchers then Phần này thì người ta nói nhanh hơn IELTS. compared the artificially aged samples to the real deal. 3 pieces of paper. Nice. All of the jingle jammies, all of the gifts. Happy holidays from Old Navy. Crafted in 15th century system, pay what you want. But a new study finds that when cái này thì chắc là mọi người về sau đó mọi người luyện thêm nhé. Bây giờ cũng là 9 giờ rồi. Mình sẽ chỉ qua cách các bạn có thể luyện $. Thì mình sẽ chỉ qua cách mà mình luyện để cải thiện tiếng Anh nhé. Cái đầu tiên mình nhớ nó sẽ có một đoạn là hai cái đoạn là liên quan đến đoạn hội thoại, đó mình nghe này, sau đó mình sẽ tự tổng hợp, mình sẽ tự phải khi mình nghe mình sẽ chú ý vào cái keyword của từng cái câu,
và cái nội dung của nó là gì, sau đó mình sẽ phải viết lại theo cái ý của mình, nhưng mà phải đúng với cả cái nội dung của bài. Cái thứ hai là mọi người nhớ đâu, nó sẽ là multiple choice. Đó, là sẽ lựa chọn rất là nhiều đáp án. Ở trong cái phần đấy thì mình thấy nó rất là ứng dụng, nó rất là hữu ích trong cái phần luyện IELTS của mình. Và đặc biệt là khi trong cái phần mọi người thấy là phần này thì trong phần tiếng Anh của các chị ấy, chủ đề của nó đa dạng hơn rất là nhiều. Nó không bị là, và cái tốc độ nói hoặc là những cái từ của nó cũng rất là nó có thể linh hoạt hơn, nó không quá học như trong IELTS, mà đây nó rất là linh hoạt. Cái nữa là tiếp tục rồi mình sẽ có một phần đó là fill the blank, nó điền vào chỗ trống như thế này. Thì điền vào chỗ trống ở trong cái phần này thì là mọi người sẽ không cần phải thay đổi từ, không phải nghe keywords hay gì đâu, mà nói gì nó đọc word by word cho mọi người luôn. Nó sẽ nói word by word, có là mọi người cứ thế mọi người điền đâu. Đó. Có như thế nào nó sẽ nói như thế cho mọi người. $5 or the Có từ như thế nào nó sẽ nói như thế. Và khi mà mọi người sẽ thấy rằng phần này nó nói khá là nhanh, đặc biệt là fill the blank nó nói cực kỳ nhanh. Tại vì sao? Tại vì nó chỉ là gì word by word thôi mà. Đâu có bắt mọi người phải suy nghĩ là synonym, là paraphrase hay phải catch keyword là gì đâu. Thế nên nó nói rất là nhanh. Và nếu như với tốc độ mà mọi người nghe kịp á, thì mọi người cứ giảm cái tốc độ của nó xuống, không sao. Tại vì khi mọi người nghe mà nó nhanh rất là nhanh luôn, nhanh khủng khiếp luôn đấy. Rồi, tiếp tục sẽ có phần ví dụ như khi mà cái phần fill the blank này mình cảm thấy, tại vì chủ đề nó rất là đa dạng mà, thì nhiều khi mình sẽ biết đâu mình sẽ nói, mình sẽ có những cái ý tưởng, mình có những cái idea đúng không, để mình làm một cái bài viết hoặc là làm cho một cái bài nói của mình đa dạng hơn. Mình không phải kiểu không phải suy nghĩ quá sâu xa ở đâu cả. Đây đúng không? Đây chính là một cái phần liên quan chủ đề về đồ ăn đây này. Chủ đề ở đây thì là cái phần đó dùng hình ảnh để kích thích con nít nó ăn những cái món ăn. Cũng khá là hay đúng không? Chủ đề cũng khá là hay này. Dùng vị là dùng thị giác để kích thích vị giác thôi. Tiếp tục này, mình sẽ nghe một cái đoạn cũng lại tiếp tục là nghe này, nghe nhưng mà ở đây có cái gì cũng là tổng hợp. Nhưng mà đây là người ta đưa cái ý tổng hợp của người ta sẵn rồi, mình chỉ cần lựa chọn là gì, cái nào là phù hợp với cái đoạn bài vừa rồi thôi. Thì ở đây cũng mình sẽ phải cũng y hệt như cái kỹ năng đầu tiên, đúng không, là tổng hợp. Thì mình sẽ phải có keywords, mình phải match cái keywords của bài là cái gì, sau đó bắt đầu mình sẽ match những cái keyword ở A, B, C, D này để mình match được nó chung với nhau. Thì ở đây là chọn diện the best relates to the reporting. Đó, sau đây cũng là multiple choice này, cũng là the one response only này. Thì bắt đầu lại quay trở về làm sao để mình nghe được keywords, mình để tổng hợp được cái ý của mình và lại áp dụng cho multiple choice. Tất nhiên là cho IELTS rất hữu ích. Ở đây một cái bài nữa đó thì khi mà người ta nói một đoạn hội thoại, sau đó cái từ cuối cùng nó sẽ bị khuyết. Nói rất là nhanh, một đoạn hội thoại rất là dài, sau đó một cái từ cuối cùng bị khuyết, thì mọi người sẽ phải đoán xem cái từ khuyết đấy là từ gì. Thì mọi người cũng phải hiểu xem là cái nội dung của bài liên quan đến vấn đề gì. Thì cái phần này thì chắc là buổi sau mình sẽ luyện tập nhiều hơn. Tiếp tục là sẽ có một cái đoạn là cũng nói một đoạn rất là dài và cũng đọc word by word luôn cho mọi người. Thì mọi người sẽ có những cái câu trong một bài thì có một số từ nó bị sai, thì mọi người sẽ đoán xem cái từ đấy là gì và nghe và đặt chân từ đấy là gì. Thì ở đây mọi người có thể đọc qua này, sau đó cái kỹ năng phần này của mình ấy, mình hay làm đó là mình sẽ đọc qua và mình sẽ đoán xem là cái từ sai đấy là từ gì. Sau đó thì mình sẽ nghe và bắt đầu mình sẽ trả lời được cái từ sai đấy là gì và thay cái từ sai đấy bằng từ đúng. Rồi cái phần cuối cùng đó là dictation, viết chính tả. Thì đang nói một câu và bắt đầu mình viết lại. Đó là cái cách mà mình luyện tiếng Anh. Thì mọi người về mọi người thử làm nhé. Cũng khá là hay. Buổi hôm sau thì chắc là mình sẽ học thêm cho các bạn là bên foundation đó. Mình sẽ học thêm một số cái từ liên quan đến đồ ăn này. Đồ ăn thì liên quan đến văn hóa, hoặc là mình sẽ liên quan đến shopping một chút. Thì các bạn về các bạn chuẩn bị từ vựng nhé.
Chủ từ vựng của các bạn có thể là sẽ là đồ ăn này, liên quan văn hóa một chút này, hoặc một số từ liên quan đến vấn đề mua sắm, tiêu thụ hàng hóa. Ok, cảm ơn mọi người nha. Mọi người nhớ về học bài, học từ mới nha. Cố gắng nha. Cảm ơn ạ.